Đây là những dòng flycam tầm trung đang được nhiều người lựa chọn nhất. Và ai là những người nên mua flycam tầm trung và lý do mua là gì? Đâu là flycam tầm trung tốt nhất ở thời điểm hiện tại? Trong khi flycam tầm trung đang có quá nhiều lựa chọn. Trong phân khúc tầm trung thấp từ 4 đến 7 triệu thì có gì khác biệt so với tầm trung ở phân khúc cao 8 đến 11 triệu. Thậm chí là ngay cả khi có cùng một khoảng giá thì vẫn quá khó để bạn lựa chọn một chiếc flycam tầm trung phù hợp với mục đích sử dụng của mình. Bạn đừng lo lắng, vì đã có tôi ở đây sẽ hỗ trợ cho bạn giải quyết tất cả những vấn đề đó. Để biết được ai nên mua flycam tầm trung thì chúng ta nên biết thêm một chút về flycam tầm trung đã. Flycam ở tầm giá này thì đã có chất lượng camera từ trung bình đến khá. Đương nhiên khi mua flycam thì chất lượng camera là một yếu tố vô cùng quan trọng, ảnh hưởng đến cái quyết định chọn lựa sản phẩm nào của chúng ta. Camera của những chiếc flycam ở phân khúc này thì đã có thể phục vụ được cho những cái nhu cầu thông thường, phục vụ cho một số mục đích mà sử dụng hình ảnh nó không cần phải quá sắc nét nhưng cần cái độ chi tiết ở mức vừa phải. Tất nhiên là cũng có một số dòng flycam ở phân khúc tầm trung cận cao cấp có chất lượng hình ảnh có thể phục vụ được cho những cái công việc yêu cầu hình ảnh sắc nét hơn, thậm chí là đối với cả những người chơi bán chuyên. Về khả năng bay thì những chiếc flycam ở phân khúc này đều có khả năng bay khá là hoàn thiện rồi, thời gian bay cũng khá tốt, kháng gió và điều khiển tất cả mọi thứ đều ở mức ok hết. Chính vì thế mà chúng ta sẽ tập trung một chút về tính năng. Đối với những chiếc flycam tầm trung ở phân khúc giá 4 đến 7 triệu thì đã sở hữu cái gimbal chống rung rồi, và gimbal chống rung kết hợp với camera ở phân khúc từ 4 đến 7 triệu đã cho ra một cái chất lượng hình ảnh nó ở mức khá, tức là cái hình ảnh nó không hề bị rung lắc giống như những dòng giá rẻ. Tuy nhiên là cái độ sâu của hình ảnh này rồi những cái chi tiết màu nó sẽ chưa quá cao cấp. Đối với những người chơi có nhu cầu quay video du lịch hoặc là một số những cái vlog cần một số cái cảnh trám từ trên cao thì cái phân khúc flycam tầm trung từ 4 đến 7 triệu hoàn toàn có thể đáp ứng được những điều đó. Đặc biệt là với cái phân khúc giá từ 4 đến 7 triệu này thì một số những người làm về bất động sản hoặc là khảo sát địa hình cần cái tổng quan cho khách hàng của mình xem thì những con flycam từ 4 đến 7 triệu là đã có thể đáp ứng tốt cái nhu cầu này rồi. Nhưng lựa chọn flycam như thế nào để phù hợp với mục đích của bạn thì tất nhiên là do mắt của từng người rồi. Và tôi sẽ để video thực tế của một số dòng flycam ở đây để các bạn có thể tiện theo dõi và lựa chọn nha. Tất nhiên là trong mỗi cái phân khúc giá kể cả bằng giá nhau thì vẫn sẽ có những con nó nhỉnh hơn những con khác ở đâu đó một vài tính năng, thì tí nữa chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một số cái dòng tốt nhất trong các phân khúc giá đấy. Còn đối với những dòng flycam tầm trung nhưng ở cửa trên thì sao? Số tiền để mua cũng không phải là nhỏ này. Đã có sự xuất hiện của những thương hiệu lớn, khả năng bay tốt, nhiều tính năng, camera có gimbal và chất lượng gần chạm ngưỡng cao cấp, 2,7K cũng có, 4K cũng có, thời gian bay lâu cũng có luôn, thiết kế đẹp cũng có. Và ai nên dùng những flycam ở phân khúc giá này? Tất nhiên là chúng ta không tính đến những khách hàng có quá nhiều tiền và cái tài chính không phải là cái yếu tố quan trọng đối với họ, thì cứ những dòng nào tính năng mắc binh thì chúng ta mua thôi. Ở phân khúc tầm trung từ 8 đến 11 triệu thì đã xuất hiện cái thương hiệu lớn nhất thế giới, đó chính là thương hiệu DJI rồi. Nó có camera tốt này, gimbal ngon và khả năng bay cực kỳ ấn tượng. Và tất nhiên đối với DJI thì khả năng bay này, những cái tính năng về camera, về gimbal, tất cả mọi thứ thì đã ở cái mức cận cao cấp rồi, và người dùng hoàn toàn có thể có được những thước phim đẹp với chiếc flycam tới từ DJI. Dưới một tí thì sao? Phân khúc dưới một tí vẫn là những sản phẩm tới từ DJI với những dòng flycam Mavic Mini. Tất nhiên gọi là Mavic Mini thì nó sẽ bị giới hạn một số tính năng về cái camera, về cái điều khiển, nhưng dù sao nếu như so sánh với những sản phẩm khác cùng phân khúc giá thì đây vẫn là một sản phẩm đáng để lựa chọn với cái khoảng cách bay xa, camera thậm chí 2,7K có, 4K cũng có luôn. Phân khúc dưới một tí thì tới từ thương hiệu cũng nổi tiếng nhưng có phần là yếu đuối hơn một tí, đó chính là Hoop Sandino. Nếu như lựa chọn phân khúc này mà lựa chọn Hoop Sandino thì tính năng sẽ được nhiều hơn một tí và mọi thứ cũng sẽ được tốt hơn một tí. Nhưng so về tổng thể, nếu như trên khía cạnh thực tế thì dường như người dùng vẫn yêu thích những sản phẩm tới từ DJI hơn. Dù sao thì Hoop Sandino cũng là một cái thương hiệu khá là lâu đời rồi và nó cũng có những cái ưu điểm nhất định của nó, nên đây cũng là một sự lựa chọn đáng để suy nghĩ. Ở phân khúc giá này thì máy cũ cũng là một sự lựa chọn để giúp cho mọi người có thể lựa chọn được những dòng máy với những cái tính năng nó cao cấp hơn nhưng với một mức giá mềm. Nhưng khi lựa chọn máy cũ thì tôi khuyên anh em là không nên dùng đến những dòng máy cũ. Trong trường hợp bất khả kháng thì chúng ta mới tìm những dòng máy cũ mà thôi. Bởi vì đối với những dòng máy cũ thì không biết điều gì đã xảy ra với chiếc máy đó và nó còn hoạt động ổn định hay không. Ở phân khúc giá này thì tôi nghĩ là sẽ phù hợp với những người dùng bán chuyên
để đưa ra những cái video có chất lượng hình ảnh nó trên mức trung bình một tí để giúp cho người xem nó có cảm giác chuyên nghiệp một chút. Tất nhiên là nếu như không quá giới hạn về chi phí thì các bạn có thể lựa chọn những dòng flycam ở phân khúc giá nó cao lên một tí. Thì giá cao tất nhiên là những cái tính năng, cái khả năng bay của nó sẽ tốt hơn so với những dòng phân khúc thấp. Tất nhiên là bạn cũng nên cân đối những cái tính năng đó với cái mức chi phí mà mình mong muốn. Và lựa chọn thì đã nói rất nhiều lần rồi, lựa chọn đúng nhu cầu, đúng cái mục đích sử dụng thì mới là cái phương án tối ưu nhất. Và cuối cùng, đây chính là những dòng máy ngon nhất trong từng phân khúc. Trong khoảng 4 đến 5 triệu thì chắc chắn là F11s 4K Pro với những cái gì mà nó đang sở hữu rồi. Còn từ khoảng 5 đến 7 triệu thì Exynos SE là một sự lựa chọn. Hoặc cao cấp hơn một chút là DJI Mini cũ, hoặc DJI Mini phiên bản thông thường. Và cao hơn một tí nữa thì chúng ta có Mini 1 và Mini SE. Đây là hai dòng sản phẩm được rất nhiều người lựa chọn với cái chất lượng camera cùng với khả năng bay mà nó sở hữu. Thì đây cũng là dòng sản phẩm mà tôi khuyên bạn nên xem xét trước khi lựa chọn flycam ở trong phân khúc giá tầm trung, bởi vì nó thực sự đỉnh. Và link để mua những dòng flycam đó với mức giá tốt nhất thì tôi cũng đã để dưới mô tả rồi, anh em có thể tham khảo nhá. Còn bây giờ thì xin chào và chúc anh em một ngày mới vui vẻ nhá.